À, chúng ta nói đây là cái buổi phỏng vấn anh Trần Ngọc Long tiếp tục bị hết cái memory. Vâng, thì không biết là câu chuyện đến đâu rồi. Dạ. Thì chị Diễm Phương có thể nhắc lại cái... Dạ. Thì tới cái giai đoạn mà anh ở trại Ga Lăng đó, vâng. Anh ở Ga Lăng 1 năm và sau đó thì anh được đi định cư. Thì anh có thể cho biết là cao ủy tị nạn, anh gặp cao ủy tị nạn như thế nào và lý do tại sao anh lại đến Mỹ thay vì đến các nước khác? Trong thời gian ở trong trại thì như là tôi vừa nói, trình bày là chúng tôi làm phụ giáo, chứ làm việc cho cơ quan Save Children, tức là cũng có lương, mà lương như vừa nói vừa qua là chỉ vừa đủ ly cà phê, một thuốc lá và một vé cine. Đó là cái thời gian mà chúng tôi cũng rảnh rỗi thì sinh hoạt ở trong ca đoàn cũng như là việc khác. Nhất là tôi thích nhất là được làm phụ giáo cho những thầy Indonesia để dạy cho những người tị nạn trong vấn đề Anh văn và về văn hóa nữa. Khi mà chọn Mỹ, mình không phải nói là mình chọn. Thực sự ra thì chúng tôi, ông cụ tôi cũng như gia đình chúng tôi là người học Pháp, là thích cái văn hóa của người Pháp hơn, dự định đi bên Pháp. Nhưng mà rồi sau khi mà mình có thời gian mình chuẩn bị với lại so sánh, mình cảm thấy là cái đất Mỹ đúng là một cái đất mà để cho những cái người mà cần được cái khả năng của họ vẫn có thể phát huy được tất cả những cái việc mà cho con em về giáo dục, về mọi thứ là một nước tự do hoàn toàn và có những nhiều điều kiện hơn so sánh với nước Pháp cũng như Australia. Vì thế cho nên chúng tôi chọn nước Mỹ, và cái người Mỹ quả thực là đúng là họ là người rất là nhân đạo, đã cho chúng tôi có một cái phương tiện cũng như là có một cái sự định cư ở đây để mà mình tiếp tục cái con đường để mà phần nào cho con cháu thế hệ sau này nó có những cái thành đạt về giáo dục như cho bản thân còn tuổi trẻ. Dạ. Ở trong các trại tị nạn thì có cái điều gì quan trọng trong cuộc đời của anh và anh cần phải nói không? Ở trong trại tị nạn thì có lẽ cái điều quan trọng nhất của gia đình tôi là chúng tôi gặp nhà tôi ở trại tị nạn, đó là kỷ niệm không làm sao mà quên được, tại vì vẫn còn sống với nhau. Anh có thể kể lại cái kỷ niệm đó? Thì cái kỷ niệm đó thì phải nói là nó là một cái kỷ niệm bình thường giống như kỷ niệm khác thôi. Chúng tôi gặp nhà tôi thì nhà tôi lúc bây giờ thì hồi xưa là làm nhà giáo, rồi gặp nhau tại vì ở gần nhau, tức là cách barrack nhau chừng vài căn, rồi có liên lạc qua lại. Rồi chị ấy có lẽ là nghe tiếng đàn hay tiếng hát gì đó rồi cảm thấy nghe qua tiếng hát hay tiếng đàn thì thương. Thì chúng tôi cũng nhận thấy là đó là một người thương, phụ nữ hiền lành và có văn hóa, và đặc biệt là hiền lành. Chính vì đó chúng tôi đã tìm đến nhau và cho tới bây giờ. Anh chị đã có bao nhiêu cháu? Chúng tôi có 2 đứa, đều là con gái cả. Dạ. Như vậy thì anh định cư ở tại Mỹ năm nào? Năm 82. 82. Khi sang đến Mỹ thì cái cảm tưởng của anh như thế nào? Thực ra thì bấp bênh lắm, tại vì mình không giống như những người khác, tại vì không có thể nhờ vào ai được, cũng như không thể nương tựa vào ai được, vì tự mình tạo ra cái điều kiện để mình sinh sống. Tôi có nhớ không lầm thì tôi đến vào chiều thứ Bảy. Thì anh chị có đi chung với nhau không? Đến Mỹ? Đến Mỹ thì 2 người đi riêng, tại vì chúng tôi vẫn gặp nhau tị nạn. Rồi sau này mới tính tới vấn đề khác thì liên lạc lại mới có sự sum họp. Chúng tôi đến Mỹ thì có ông cụ. Ngày thứ Bảy thì thứ Hai tôi nhờ một người đi trước đến để phỏng vấn xin việc làm ngay. Thì thứ Hai hôm đó chúng tôi được cái giấy giới thiệu của Save Children, thì họ đã nhận việc ngay và tôi làm việc ngay ngày hôm thứ Hai cho tới suốt thời gian đến bây giờ. Thực sự là không phải làm cho Save Children, nhưng mà cái giấy giới thiệu của Save Children để có một cái việc làm, và thực sự bây giờ không làm nữa nhưng mà đã retire rồi. Cái mà tôi muốn nói là cái việc làm chung với lại Save Children ở tại tị nạn đã có ảnh hưởng rất lớn. Thì khi mà tôi đã được interview, cái người phỏng vấn họ nhìn thấy cái đó là họ nhận việc ngay,
ngay tức là 2 ngày sau khi đến Mỹ. Đó là công việc gì? Đó là một công việc bình thường thôi, chẳng hạn họ làm, đó là một cái xưởng làm về cái loại mắc áo. Tôi chỉ làm một làm một cái mắc áo cho tất cả các tiệm giặt, nhưng mà tôi chỉ làm khoảng chừng 2 năm. Sau này tôi di chuyển về Austin để cho khi có con cái rồi thì chúng nó có cái cơ hội được vào chỗ học hành tốt hơn, đó là cái trường đại học UT. Tôi nghĩ như thế cho nên gia đình đã chuyển về Austin vài năm sau. Tiểu bang đầu tiên khi anh tới Hoa Kỳ là tiểu bang Texas. Texas. Vâng. Và ông cụ của anh? Ông cụ cũng về Texas luôn. Và sau này đi về lại Austin. Vâng. Bao lâu thì và xã anh qua Mỹ? Trong vòng khoảng chừng 6-7 tháng thì chúng tôi gặp được nhau, tại vì cả hai cùng đi chung qua Mỹ, nhưng mà hai tiểu bang khác nhau. Rồi sau đó họ liên lạc lại, rồi chúng tôi đã làm đám cưới sau, tức là khoảng chừng vào năm 83. Và anh có 2 cháu gái. Vâng. Cho tới bây giờ anh cảm thấy đời sống ở tại Hoa Kỳ anh có happy không? Vâng, thực sự là tôi cảm thấy đó là một cái điều kiện rất là tốt cho những người mà họ có muốn vươn lên, đặc biệt là những người trẻ, là có cái sự giáo dục rất là khác biệt so với cái giáo dục người Việt Nam hiện tại. Đa số là trẻ được thành đạt là nhờ về cái giáo dục của người bên Mỹ. Tôi không nói về vấn đề giáo dục về người Á Đông và trong gia đình, cái đó tùy theo mỗi gia đình có một cái sự giáo dục riêng, nhưng mà về giáo dục về vấn đề kỹ thuật cũng như về việc khác thì đất Mỹ là một cái nơi môi trường rất là tốt cho tất cả những người trẻ. Khi mới sang đây anh có cảm thấy anh bị kỳ thị không? Hoàn toàn không thấy. Mặc dù chúng tôi đến Texas là cái tiểu bang miền Nam và có những người da màu khác, những việc đó vẫn xảy ra, nhưng mà mình chưa bao giờ cảm thấy như vậy. Có thể có ở trong chỗ làm việc thì cái đó là một vài cá nhân thôi, chứ không phải là hoàn toàn người Mỹ như vậy. Nhất là khi mà giao tiếp với những người trẻ ở cái tuổi sau này thì vấn đề kỳ thị đối với họ là một cái việc không phải. Thành ra cái việc kỳ thị nó không phải là một vấn đề lớn đối với chúng tôi. Khi mà ở trong nước, khi mà còn ở trong lính đó, anh có những cố vấn Mỹ không? Thời gian mà khi tôi vào lính thì người Mỹ đã rút quân rồi, năm 72 ra trường 73 thì không còn những người, chỉ còn ở trong headquarter, tức là không còn đi theo tác chiến nữa. Ông cụ của anh có những người cố vấn Mỹ không? Và ông cụ có gặp lại họ trên đất Mỹ không? Thực ra thì cái thời gian mà tôi ở nhà thì ông cụ một vài lần cũng đem những người cố vấn Mỹ đến nhà, nhưng mà thời gian đó thì mình nhỏ quá, mình cũng không có một khái niệm gì, khoảng chừng 16-17 tuổi, còn thanh niên lắm, không để ý việc đó. Ông cụ hình như là không liên lạc gì được với mình. Nhưng mà tôi có một người bà cô, cũng có một người con với một người cố vấn Mỹ. Khi qua đây thì cô không liên lạc được với ông đó nữa, không hiểu lý do gì. Thì cô gái là một con lai hiện thời đang sống ở Ohio, cũng không thấy liên lạc với người cha, không hiểu vì lý do gì. Có lẽ là cái người cha đã mất đi mà không còn liên lạc nữa. Vâng. Trong gia đình có một người con lai như vậy đó, anh có cảm thấy không có gì đặc biệt cả, tại vì gia đình chúng tôi là gia đình phải nói là học theo ông cụ Tây học, thành ra việc đó là việc bình thường. Và hơn nữa đó là cái cô em gái mà cô em lai gọi là bên họ xa đó, từ thuở nhỏ thì tôi vẫn thường hay protect cho cô. Tôi vẫn thường có những cái việc mà như bảo vệ cho cô. Có những trường hợp ở trong khi đi lại vẫn hay bị chọc ghẹo. Như tôi là người mà hay đánh lộn, gọi là coi như là thích đánh lộn lắm, thì sẵn sàng bảo vệ cho em. Đó là những cái điều mà tôi rất thương cô em gái hai dòng máu. Anh có liên lạc với cô ấy bây giờ không? Vẫn thường liên lạc. Cô hiện thời đang ở Ohio, nhưng vì vấn đề sinh kế thì chị Phương biết là cái liên lạc trong gia đình nó cũng không phải là thường xuyên lắm đâu, nhưng mà có những dịp gặp nhau thì gặp nhau rồi cũng vui vẻ.
Anh nhập quốc tịch năm nào? Đúng theo thời kỳ sau 5 năm, là khi đến Mỹ, và đúng 5 năm sau thì tôi vào quốc tịch Mỹ. Dạ. Anh có trở lại Việt Nam Vài lần, và khi trở lại thì không giống như những người khác, cảm thấy có nhiều bất nhận quá, là vì cái mặt ngoài của Sài Gòn bây giờ thì họ gọi là thành phố Hồ Chí Minh nữa. Ở mặt ngoài thì mình thấy nó có vẻ nó làm thay đổi những cao ốc, hộp quẹt lớn lên, nhưng mà khi mà mình đi sâu vào trong tí nữa thì mình thấy một cái sự chênh lệch rõ ràng. Cái người quá giàu thì thành phần giàu có đó thì chắc chắn là chỉ cán bộ thôi, còn những thành phần mà như chúng tôi biết, chẳng hạn như trong gia đình, những người bà con vẫn sống vất vả, lương tháng chỉ nhiều lắm là được 70 đô một tháng thôi. Trong khi đó mà ra ngoài thấy những người cán bộ họ có thể ăn một bữa ăn tới 200-300 đô, thì đó là một điều rất là bất nhẫn, mà mình cảm thấy là khi về mình thấy buồn hơn là vui. Là mình đã đi sâu, tôi có những chuyến đi từ Bắc qua Nam, đi với những người bạn thân, đi để tìm hiểu những cái cuộc sống của những người ở trong làng mạc và những vùng mà chúng tôi đã hành quân qua. Đi trở lại những vùng đó thì vùng đó vẫn chưa có gì gọi là mở mang cả. Cái người cộng sản chỉ họ mở mang cái mặt ngoài để thứ nhất là dụ du khách cũng như là những người Việt kiều về để mà tiêu tiền thôi. Thành ra cái việc mà suy nghĩ về vấn đề mà trở lại Việt Nam thì tôi vẫn thích lắm, tại vì đó là quê hương của mình mà. Mình vẫn về để mà nghe được tiếng nói của mình, tìm lại những cái nơi mà có những kỷ niệm thân thương. Nhưng mà bất nhẫn, quá bất nhẫn vì cái sự chênh lệch giàu nghèo giữa người cán bộ và những người nghèo khổ sống bằng cái lương lao động hàng ngày. Chẳng hạn có người chỉ đi mò cua bắt ốc thì chỉ được 20.000 một ngày, 20.000 có lẽ là 1 đô 2 đô gì đó, thì khó sống lắm. Ngược lại thì mình có điều kiện hơn là những người Việt kiều thì vẫn có thể đi ăn uống được. Mình thấy những người cán bộ họ ăn uống với lại sự sinh hoạt của họ bất nhẫn, rồi thấy buồn hơn là vui. Sau khi anh là một người lính rồi, anh đi vượt biên để tìm tự do và anh đã trở lại Việt Nam, và anh thấy cái tình cảnh người dân Việt Nam mình không khá hơn mà còn tồi tệ hơn ở hải ngoại. Anh nghĩ mình có thể đóng góp gì để cho người dân của mình khá hơn không? Cái đóng góp của mình thì thực sự nhỏ bé quá đi. Thì đây là một cái trường hợp mà cái đóng góp cho người dân ở Việt Nam thì chưa có một cái gì hoạch định rõ ràng. Nhưng mà cái phần mà khi mà nghe đến vấn đề mà người Trung Quốc họ xâm lấn lãnh thổ thì chúng tôi sẵn sàng hưởng ứng việc chống lại xâm lăng đó, cũng như là cái vấn đề nghèo khó của người Việt mình bây giờ đó thì chưa biết phải làm thế nào có thể tốt hơn, nhưng mà chắc chắn là không thể nào hợp tác được với lại những người lãnh đạo bây giờ. Anh cũng nghĩ rằng anh nghĩ như thế nào về cái sự xâm lăng của Trung Cộng đối với Việt Nam? Mình đã có mấy ngàn năm chống lại miền Bắc rồi, miền Bắc Trung Quốc. Thì cái dòng máu của người Việt mình, cái dòng máu mà bất khuất, không thể nào khuất phục sự xâm lược đó. Ngay bây giờ thì chúng tôi không lớn tuổi lắm, nhưng mà quả thật nếu có chiến tranh xảy ra, chúng tôi sẵn sàng trở lại là một người trung đội trưởng để mà chiến đấu bảo vệ lãnh thổ cho mình. Nhưng mà anh không thể nào anh trở về, tại vì cái chế độ này họ đâu có chấp nhận. Vâng, chắc chắn như vậy thì không thể trở về được. Nhưng support bằng cách như là tất cả những truyền thông, báo chí, mình có đóng góp được những cái chữ ký hay là những cái việc gì có thể làm được bằng mọi cách để mình hưởng ứng cái việc chống lại xâm lăng của Trung Quốc. Anh có sinh hoạt cộng đồng ở tại thành phố Denver không? Denver thì vâng, Austin có. Chúng tôi vẫn là hiện thời là trưởng ban văn nghệ cho Hội Sĩ quan Tổ Đức, và tất cả những cái dịp lễ hội 30 tháng 4 hay là những cái dịp lễ Tết truyền thống thì chúng tôi là người chơi nhạc, đi ca hát thì cũng đem những cái việc đó để mà giúp đỡ cho cộng đồng. Và ngày xưa thì thực chân tới khi mà mình mới đến Mỹ thì chúng tôi vẫn làm ở trong ca đoàn
sau này khi đi ra ngoài rồi đi chơi nhạc hay là những cái sinh hoạt khác thì không còn thời giờ nữa, thì dành nhiều thời giờ hơn vào việc khác. Thì cái sinh hoạt cộng đồng là cũng có đôi khi cũng như những dịp sinh nhật của các cụ cũng đến hội cao niên, rồi thêm một vài cô ca sĩ nữa để giúp cho cái không khí nó vui hơn. Đó là cái sinh hoạt cộng đồng hiện tại. Anh thấy khi mà sinh hoạt cộng đồng như vậy, cộng đồng của mình nó như thế nào ở tại Austin? Cộng đồng Austin so sánh với những cộng đồng khác thì nó không có những cái có những cái việc mà lôi thôi hơn cộng đồng khác, như đông người Việt khác như là Houston hay California. Có dĩ nhiên ở chỗ nào cũng có những cái việc xảy ra không có được tốt lắm. Tuy nhiên Austin là một thành phố phải nói là cái sinh hoạt cộng đồng tương đối không có bị tiếng tăm nhiều. Và khi mà sinh hoạt với lại thí dụ như là chị Triều Giang, đó là những người mà chúng tôi thân rất lâu rồi, thì cảm thấy rất là thích thú. Đó là những cái điều mà sinh hoạt cho cộng đồng, cho những người Việt của mình là một cái điều mình nên làm. Nghe nói anh là người mà đoạt giải Tượng Vàng của ca sĩ, anh có thể kể lại cái giai thoại đó? Vâng, thời gian đó là vào khoảng năm 90. Từ thời gian đó dường như là Paripanai họ vẫn còn đang ở bên Tây ấy. Thì cái giải đó được tổ chức ở San Jose, California, gồm có những nhạc sĩ lão thành như là anh Việt, anh Bằng, Đức Huy, Phạm Mạnh Cương, Hoàng Anh Tuấn và một số những vị nhạc sĩ khác đứng ra tổ chức cái việc đó. Thì chúng tôi cũng được một số khuyến khích của địa phương cũng như một số người bạn bè ở California và thích qua thử xem. Thì thời gian đó tôi qua bên California là được cái giải đó và cứ giữ đó thôi, giữ đó để cho có một cái kỷ niệm thôi, và trở về địa phương để mà sinh hoạt trong địa phương. Vì chúng tôi cũng muốn về California thì các cháu nó còn nhỏ quá, muốn cho các cháu có một cái môi trường về văn hóa tốt hơn ở tại Austin. Thành ra chúng tôi cũng không có thực sự có involve nhiều về lĩnh vực nghệ thuật, nhưng không có đi sâu lắm vào trong cái hậu trường sân khấu của Paripanai cũng như Asia. Được biết là anh ở trong ca đoàn từ ngày Việt Nam, vâng, cho tới khi ra qua tới Hoa Kỳ. Vâng. Anh so sánh cái sinh hoạt của ca đoàn trong và ngoài nước như thế nào? Ở trong nước thì thời gian có nhiều hơn, tức là các ca viên họ có nhiều thời gian luyện tập hơn là ở bên Mỹ. Qua bên ca đoàn bên này tất cả vì sinh kế với lại những việc khác nó bị chi phối về vấn đề tập dượt, thì cái sinh hoạt cũng giống nhau ở trong cái việc coi như là điều hành cũng như là về vấn đề mà kỹ thuật, nhưng chỉ khác một điều là tập học khó khăn. Thành ra trong ca đoàn nhiều lắm là chỉ tập được một lần thôi trong một tuần, có khi rồi cũng phải pass, cũng không có tập được là vì không đủ nhân số. Cái sinh hoạt ca đoàn là một sinh hoạt rất là phải nói là rất là tốt, vì có thời gian anh em ngồi nói chuyện với nhau, chia sẻ những cái cuộc sống bình thường. Và thứ hai nữa là cái đó tập cho con người cái sự mà bớt đi cái stress của hàng ngày khi mà ca những lời ca tiếng hát để mà phục vụ cho thế như là cộng đồng hay cộng đoàn. Đó là một cái điều để mà giải tỏa cho chính mình nữa. Thì cái vấn đề sinh hoạt của Việt Nam và đây không khác biệt mấy, chỉ khác biệt là vì cái sự mà không có đều đặn được như ở Việt Nam. Việt Nam thì rảnh rỗi hơn, với lại có thể nói là Việt Nam sinh hoạt là một cái để mà người thanh niên họ gần gũi nhau, có một cái cơ hội để gặp nhiều hơn là bên Mỹ. Bên Mỹ thì vì vấn đề sinh kế là việc khác nữa thì không có đều đặn. Sau năm 1975 anh vẫn sinh hoạt ở trong ca đoàn? Vâng, vẫn sinh hoạt ở ca đoàn. Có gì khác so với trước năm 75 không? Không khác gì nhiều, không khác gì nhiều lắm. 75 thì mình bị cái vấn đề mà ở trong trước 75, vâng, trước 75 thì tôi ở quân đội, thì không ở ca đoàn. Vâng. Tức là sau 75. Sau 75 thì anh
và mới bắt đầu vào ca đoàn. Thì anh thấy là sau năm 1975 ở ca đoàn có bị ngăn trở gì không bởi cái chế độ mới? Có một phần nào, phải nói là phần nào, nhưng mà không có được sinh hoạt một cách minh bạch. Có một đôi lần thì họ cũng cấm cản, nhưng mà không phải là cấm cản hoàn toàn, là vì chúng tôi, những người ở ca đoàn đó và những người văn công, gọi là văn công huyện, họ cũng là người Công giáo. Thành ra khi sinh hoạt như vậy nó có một cái sự coi như là họ không biết là như thế nào, không biết là mình tập hát cho cái việc gì để chúng tôi có thể tránh được. Nhưng mà đó là cái mà ý tôi muốn nói là họ không biết mình làm việc gì, tại vì mình làm vừa là văn công của huyện mà vừa là những người ở trong ca đoàn nữa, thì sinh hoạt nó có bị lấp liếm đi. Tuy nhiên họ vẫn cấm cản. Cấm cản thực sự là họ nói miệng thôi. Khi chúng tôi mà trong cái đoàn văn công đó, tôi dạy cho nhạc với hát cho các cô, thì chính những người huyện ủy hay là những người mà trong huyện đó, họ vẫn mời chúng tôi đến nhà để hát, gọi là nhạc cũ để cho họ nghe. Khi anh ở Mỹ như thế này và anh có cái ý hướng là làm sao để cho các cháu ở nhà đó có một cái giáo dục tốt hơn, và anh chọn Austin, thì ở trong anh có cái kinh nghiệm gì về trường đại học Austin? Vâng, trường đại học Austin là cái trường thì phải nói là khá nổi tiếng, nó nằm ở trong có lẽ là top 20 thì phải. Và khi nghe cái trường đó thì thứ nhất là nó gần nhà, từ thành phố chúng tôi ở di chuyển về nó cũng gần, và trường đại học nó cũng lớn nữa. Thực sự là mình cũng không có những cái sự so sánh nhiều về những trường đại học khác, tại vì cái kinh nghiệm cũng chưa có nhiều. Nhưng mà khi nghe thành phố Austin là một thành phố nó có cái điều kiện hơn là trong vấn đề mà an toàn và về việc học, có nhiều trường lớp, nhiều ngành nghề để cho các cháu nó tham dự, thì đó là một cái điều tôi lý do đó mà di chuyển về Austin. Và cái vấn đề giáo dục ở trong trường nó không hẳn là hoàn toàn tạo cho con em mình được một cái thành danh hay không thành người, nhưng mà thực sự cái giáo dục ở trong gia đình là cái điểm chính để cho các cháu thành người hơn là thành danh. Anh có cái chia sẻ cũng như là cái nhắn nhủ gì không cho giới trẻ ở tại hải ngoại để cho các em có thể thành công về nhiều mặt, và đặc biệt là anh là người chú ý về giáo dục? Tuổi trẻ bây giờ thì họ rất là dấn thân và có nhiều điều kiện hơn là cái tuổi của chúng tôi. Cái điều mà tôi có đôi lần hình như có nói với chị Diễm Hương, đó là cũng cảm thấy cũng hơi buồn, vì có một số người họ cho rằng cái người Việt mình không có được đoàn kết, rồi có những cái trường hợp mà những cái hội đoàn sâu xé lẫn nhau. Nhưng mà khi mà sinh hoạt với những người trẻ đó, mình mới thấy rõ là cái khái niệm về cái cuộc sống của người trẻ khác biệt với cái lớp trước nhiều. Họ dấn thân, họ làm vì không phải vì một tư lợi nào. Thì mình cũng nhắn nhủ thì phải nói là không có gì nhắn nhủ, nhưng thực sự ra là luôn có những cái hình ảnh rất đẹp về những người trẻ đã dấn thân cho cộng đồng, dấn thân cho chính trong gia đình của họ là một việc trước tiên là đã thành công để giúp gia đình của họ thành công trong xã hội, chính bản thân họ và cho cộng đồng người Việt mình nữa. Thì, hy vọng là các cháu, các em nó vẫn tiếp tục như vậy để mà mình có một cái tuổi trẻ tốt hơn so sánh với lại chúng tôi trong thời chiến. Câu hỏi cuối cùng là anh có nhận định như thế nào về cái việc làm của Hội Bảo tồn Lịch sử và Văn hóa người Mỹ gốc Việt? Cái việc mà quý vị đang làm cũng như cái việc mà chúng tôi hợp tác phần nào là một việc phải nói là không thể tưởng được, là vì cái việc đó nó giúp cho con em mình bớt có những cái sự suy nghĩ bởi những cái
những người mà cộng sản họ đem những tài liệu không đúng đắn cho con em. Thì cái việc này là một việc nên làm và một việc coi như là không thể tưởng tượng được. Đó là một việc rất tốt. Cái bảo tồn văn hóa là một không những là về mọi mặt, về cái cuộc sống bản thân, ẩm thực, âm nhạc, nghệ thuật, tất cả những việc đó nên duy trì để cho các cháu các em nó tiếp tục để khỏi mai một đi. Thì tôi hoàn toàn support trong chương trình này và rất cảm phục tất cả những người ở trong đoàn đã không nề hà gì thời gian tốn kém cho bản thân và sống bụi đời mấy ngày nay. Đó là những cái điều mà không thể tưởng tượng được, và cái việc đó hoàn toàn dấn thân, rất là việc tốt đẹp. Dạ vâng. Xin được phép thay mặt tất cả quý anh chị ở trong hội để cảm ơn cái sự hỗ trợ của anh. Riêng cá nhân anh cũng đến từ Austin và hỗ trợ cho cái buổi chương trình này, cũng như là trong cái phần đêm gây quỹ sắp tới. Và cũng tôi tin tưởng rằng tất cả những cái chia sẻ của anh, kinh nghiệm chia sẻ của anh về cái cuộc sống của anh cũng sẽ là một cái kinh nghiệm rất là quý báu cho các em khi mà các em có cơ hội học hỏi về văn hóa cũng như là lịch sử của người Mỹ gốc Việt ở đây. Thì những kinh nghiệm của anh cũng là một cái tài liệu rất là giá trị và trung thực để cho các em nắm bắt được cái dòng sử của Việt Nam nó phải được nối tiếp từ trước năm 75, sau năm 75 và cho tới cái đời của các em. Thì tất cả những chia sẻ của anh thật là quý báu. Thì một lần nữa xin cảm ơn anh đã đến với hội. Cảm ơn chị Diễm Hương, cũng như cảm ơn hội đã cho chúng tôi có một vài giây phút để mà nói chia sẻ về cái cuộc sống của bản thân, và hy vọng rằng là những cái chia sẻ đó các tuổi trẻ họ có thể lấy được một phần nào thôi, thì cũng là một cái điều mà vinh dự chúng tôi rất nhiều. Cảm ơn chị Diễm Hương. Dạ, xin cảm ơn anh. Thank you.